chùa của thầy là năm nay ăn Tết này gói bánh tét, cho nên đó là quý vị xem chùa gói bánh tét như thế nào nha. Năm nay thì mình gói cũng mấy đợt đó, tức là có năm nào rảnh thì mình gói nhiều, còn ít rảnh mình gói ít. Mình thấy là chùa cũng chuẩn bị một số các cái câu ở ngoài vườn. Chú vừa cho mấy cô làm bánh tét khá vậy đó. Chắc là chú vừa cho mấy cô làm bánh tét xin mấy bữa Tết. Đó, quý vị thấy là đầu tiên là cắt cái lá chuối, mà lá chuối mình á thì làm phải là cái lá chuối là lá chuối xiêm nha, hoặc là lá chuối hột, mà chứ còn mà nếu mà mình làm bằng cái lá chuối khác á, thì khó lắm. Ở ngoài vườn con này con kia kêu lắm. Nên, khi mình phơi cho nó cái đó nó bị héo, lá chuối nó héo rồi mình lau cho nó sạch rồi thì mình mới làm được. Chứ còn nếu mà mình không có phơi héo á, gói vô nó bể vậy. Ở đây là chúng ta thấy ta xào nếp chở liên tục chứ mình khét ở dưới. Lửa cái gì đó, lửa mình không được lửa cháy quá, lửa vừa vừa thôi. Giờ này, nó chín nếp, gói nó không có bị sượng. Xào qua cho nó đều nếp. Đó, được rồi đó. Cái nhân bự thì bánh nó ngon hơn, ít tét, ít nếp ngon hơn mọi người nếp. Cái quê em gói nước sống rồi đậu sống mà. Cái này là đậu nè, để gói bánh tét nhân đậu gói với nếp. Cái này là mình làm đây là luộc mau chín lắm, luộc 5-6 tiếng đồng hồ mà nó nhuyễn rồi. Dây này dây mình gói đỡ nè, còn cái này mình lột mà bỏ, còn dây mình buộc bằng dây mà dây tép trắng, còn cái này mình buộc cho nó cứng. Cái bà độn tét mình dựng lên á, mình dựng lên cái nó dễ làm, nó nhanh mình ngoai được. Nếp mình xào cho nó hơi dính dính cho nó hơi dẻo dẻo vậy đó, thì cái mình gói nó không có ấy, còn với mình luộc nó mau chín. Mình luộc cỡ 4-5 tiếng rồi thì nó nhuyễn rồi, nó mau lắm, thì dễ gói nữa. Ký thì gói được 3 đòn vừa vừa, còn nếu ấy thì mình gói 2 đòn bự thì nó 1 ký đâu thì có 2 đòn bự bự, còn nếu mà gói vừa vừa thì được 3 đòn 1 ký nếp. Thầy ơi, nên gói tiếp thầy ơi. Út bây giờ đó mới được cái đòn đầu nha. Gói vừa vừa thì được đầu tiên 1 ký nếp. Thầy ơi, nên gói tiếp thầy ơi. Út bây giờ đó mới được cái đòn đầu nha, đòn đầu tiên. Đó, mình thấy cái lá chuối để 2-3 lớp lá chuối để xéo qua xéo lại, rồi mình đặt cái lớp nếp xào lên, rồi xong mình mới để cái nhân lên, để nhân lên xong cái mình ốp cái phần nếp đó lên đều tay thì cái nhân nó mới nằm ngay giữa được. Cái mũi cái kéo này ơi, không có ốp kéo đều cái dao mình tay đầu là mình nhân bịch nó sẽ không ở giữa được nha. Đó nè, cái này vừa rồi thầy ơi, cái dao thì mình ốp xong á thì mình mới làm. Cái này vừa rồi thầy ơi, nhiễu rồi, không bể đâu. Đó mình cắt rồi mình dọn một đầu, dọn đầu xong nó cho nó dẻ, dẻ cái bánh tét chừng nào thì nó ngon chừng đó, nó không có lỏng, nó chắc cái bánh tét nó chặt. Hay quá ta. Thầy gói cái kiểu đó là nước xào, còn tôi gói kiểu gì nó sống, nó đều cái nhân cái giữa là nước xào, còn tôi gói nó chắc, gói kiểu gì nó sống, nó lên trên nè.
Hoặc là cuốn ra đúng không anh? Miếng nếp có 2 cách gói nè, một gói là nếp sống gói, rồi một cái nếp xào gói, 2 cái đều được hết. Đó là 2 cái cách làm khác nhau. Hoặc là cuốn ra đúng không anh? Nó chú tiểu chứ tắt gói. Ở nhà có biết gói bánh dừa à? Nó ban đầu gói thì hơi lộng cộng chút xíu, coi chừng nhưng nó không có điều á. Ở nhà có biết gói bánh dừa à? Con nghe ông Nam nói Sù đi làm ruộng á, Sù không cần cây cấy luôn. Cái cây mà để xuống nghe cái nọc Thầy cột. đi làm ruộng á, Sù không cần cây cấy luôn. Cái cây mà để xuống cái nọc Nó cái này nè, cột dây thay vì là cột bằng dây lá, giờ mình cột dây nhựa. Sư phụ Nhưng mà cột phải chặt, phải đều nó đẹp. Chặt á thì cái bánh nó chặt nó mới ngồi được non được. Thời gian đó Sù học thuốc luôn. Sư phụ con thấy nè, nghe nói là sư phụ đi làm sao thầy đó, nhà đi làm xong vậy thời gian đó Sù học thuốc luôn. Không sao, mình sao cắt thôi chứ đâu cần cái dây mỏng, mà mình phải đẹp, đều đẹp, thấy không? Nó đều nuột đẹp, cứng. Nó mập nữa. Quý vị thân mến, hôm nay là chùa mình gói bánh tét nha. Gói bánh tét, gói bánh ít. Bánh tét có 2 loại nhân, này là nhân chuối nè, không? Nhân chuối mình mà để chuối ra rồi, cái là mình trộn gia vị vô. Đây là cái nhân đậu, thường người ta làm nhân đậu xanh, đậu cà hoặc là đậu xanh nó xay sẵn đó. Bắt đầu là mình ngâm rồi mình luộc lên để một đêm, ta ngày hôm sau thì là gói nó mới ngon. Nên nhân nó có 2 loại, người ta ăn mặn á thì người ta gói cái nhân đậu xanh này người ta có thịt mỡ, còn mình ăn chay thì gói không có thịt mỡ. Còn ăn thua mình trộn vô cái nhân đó một số cái gia vị nữa ở trong nhân đó, có người ta trộn đậu phộng đồ vô nữa, nhưng mà mình không làm, không trộn thôi, không sao hết á. Nhưng mà làm đậu cà thì cái lá chuối này nè, cái lá chuối đó mình phải phơi cho nó héo. Cái lá chuối mà mình phơi nó héo rồi đó thì là nó mới dai, còn lá chuối mình phơi không héo nó không dai. Khi mình gói cái bánh á, ví dụ như tiểu gói nè, thấy không? Khi mà mình gói cái bánh á là mình phải dỗ một đầu xuống, dỗ một đầu xuống cho nó dẻ cái bánh. Đây nè, mình xóc đây nè, không xóc á rồi đầu mình phải dỗ xung quanh nữa. Gói xong á mình phải dỗ xung quanh này nè cho nó đều cái nếp ở bên trong á với đều nhân bên trong. Cái khâu đặt nhân nó quan trọng lắm. Khi mình đặt nhân á mà mình ốp lại đó nó không đều xung quanh, nhằm khi cái nhân nó méo qua một bên, nên đó là phải khéo tay, chứ còn không khéo tay không được. Rồi khi lên mình dọng một đầu, cái đầu dọng á, còn ở xung quanh á là mình phải dỗ cho nó đều đây nè, làm cho cái bánh nó vừa tròn, nó không có mập. Như cái này là không có dỗ nè, thấy không? Cái bánh nó có bụng nè, thấy không? Chỗ này có bụng nó không đẹp bằng cái này là nó suông đuột nè, thấy không? Đều, nhưng mà bánh này là chỗ này nè, nó bị dư ra, nó không đều tay á. Nhưng mà nói chung thì làm cho nó đẹp thôi, chứ còn đẹp xấu gì thì ăn nó cũng hết à. Nên nó đẹp xấu gì cũng được hết á. Nhưng nó nằm ở giữa là cái quan trọng nhất là ngon hay không. Nhưng mà khi luộc bánh tét á là quý vị luộc á là mình phải nhúng cho nó ngập ở trong nước á, rồi ở trên cùng á mình mới để lá chuối ở trên, để cho mà cái hơi nó lên nó đều từ trên xuống dưới. Đặc biệt là khi mình vớt cái bánh tét ra, cái bánh tét mà mình vớt ra nó vừa vớt xong mình lấy nước lạnh mình để cục nước đá, rồi mình vớt mình bỏ vô đó khoảng chừng 10-15 phút mình mới vớt ra, thì là cái bánh tét nó mềm, ăn nó ngon lắm, nó dẻo, gọi là kêu bằng cái hiệu ứng sốc nhiệt á. Còn nếu mà mình vớt ra để mình treo liền luôn á thì nó không ngon. Nhưng mà vớt ra mình phải rửa, chứ không phải không rửa nó lại dơ cái bọt á bên trên, nên khi vớt bánh tét ra mình phải rửa bánh tét cho nó sạch. Đó là cái kỹ thuật người ta làm đó. Cái đó là bí kíp người ta không có chỉ đâu, người ta làm ăn người ta không chỉ, nhưng mà thôi chùa mình chỉ luôn đó.
nhưng cũng đâu có không phải bí kíp gì lắm đâu. Cái đó là cái mà kỹ thuật làm thôi. Bánh tét này đó, nếu mà mình làm tốt á, mình để vậy đó có thể một tuần lễ ăn vẫn được, không cần để tủ lạnh luôn á. Rồi nếu mà cái bánh tét để lâu quá đó, mình chiên lại ăn ngon lắm. Nên ngày xưa đó người ta gói bánh tét là để nửa tháng luôn, ăn quá Tết luôn. Ở xưa mình đâu không có cái gì mà ăn nhiều bánh kẹo rồi đó. Bánh tét mà người sáng ra cầm đòn bánh tét là lột ăn, một người ăn hết đòn. Ở dưới đây người ta kêu gọi là một đòn nè, như vậy người ta gọi là đòn á. Cái đòn này á thì tùy người gói, có người gói cái đòn mập, người gói đòn ốm, có người gói cái đòn dài, cái người này gói cái đòn ngắn. Chúng ta cột cái bánh tét gì đó, cột phải đều, và cái đường thẳng này nè nó phải đi trên cái đường thẳng thì nó mới đều, chứ mình cột giật qua giật lại, đây giật qua giật lại thì nó không đều. Thường á ngày xưa á, thì mình cột bằng dây lát, ngày nay thì mình cột bằng cái dây nhựa nè, dây ni lông nè, thì cũng được hết á, không sao hết á. Cái quan trọng là cái lá chuối á. Có nhiều người á, người ta gói á, không gói bằng lá chuối nữa, người ta gói bằng bọc, nhưng mà thôi bọc ăn không ngon đâu. Cái lá chuối này nó có cái độ hơi, rồi nó có cái mùi thơm của lá, chứ còn mình gói bằng bọc á ăn nó kỳ lắm. Cho nên nó là cột cái dây này thì được nè, cái dây này thì cột được, nhưng mà với lá chuối bánh tét á, thì tốt nhất là mình gói bằng lá chuối, đừng có gói bằng bọc. Gói bằng bọc nó nhựa đó, nó ra cái hơi bọc á, ăn nó hôi cái mùi nhựa mà nói chung là không tốt cho sức khỏe. Nên ta chịu khó ta gốc lá chuối, mà lá chuối này không phải lá nào cũng gốc chơi nghe. Lá chuối này chỉ có thứ nhất là lá chuối xiêm, thứ hai lá chuối hột. Hai cái loại lá chuối này là gói nó gọi là ngon nhất. Còn quý vị không biết á, lấy cái lá chuối cao trà hoặc là lá chuối già cui gói á là nó bị đắng nha. Nhớ cái gì là không lấy cái đó gói ăn nó bị đắng. Nên cái lá chuối hột đó cũng tốt, lá chuối mà xiêm, gọi là chuối xiêm á, gói cũng tốt, không sao hết. Đặc biệt ta cắt bánh tét này nè, người ta cắt bằng dây không à, chứ người ta không cắt bằng dao. Khi mình lột cái bánh tét ra đó, mình lấy cái cọng dây này nè, mình quấn một vòng tròn, mình kéo một cái là nó đứt cái ra, chứ người ta không cắt bằng dao. Cái người nào cắt bằng dao là người ta không biết á. Bây giờ thường á, thì người ta mua thôi, có những nơi người ta gói rất là chuyên nghiệp. Thấy năm nào chùa Thầy Ân á gói cũng quá trời, gói bánh chưng, gói bánh này kia nhiều lắm. Gói này nghe tới gói bánh là ta sợ luôn, thức đêm thức hôm, gói cực lắm chứ không phải nói giỡn đâu. Trụng thì làm nhanh, trụng được, nhưng mà trụng sơ cái thôi chứ. Tỉnh đó là cô kìa. Trời, có tỉnh còn đẹp dữ nữa. Đẹp lợn như cái gúng đó. Khó chứ. Nó sâu xuống không? Ừ, nó sâu xuống nó mới chụm lửa cây bự á, chứ không phải chụm lửa cây nhỏ. Để vô lúc nấu thì phân rồi đút vớt ra. Bánh tới à. Chú Tiểu ơi. Tiểu ơi, vô ginh bánh ra Tiểu ơi. Tiểu à. Vô ginh bánh ra hấp nè. Bánh xong rồi mới cột lại. Cột chùm lại cho đẹp. Đó, sắp để vô.
để đó. Rồi cột lại từng cặp sắp vô. Mình lòn cây đây móc lên nè. Ủa sao không để tới mùng mà? Ừ. Tới giao thừa mình nấu. Ừ. Nấu trước. Rồi cột lại từng cặp sắp vô. Cột lại. Cho dính từng cặp á. Sắp vô. Từng cặp. Đúng rồi, đừng chút mình. Nè. Cột lút lên luôn nè, để chút xíu mình lòn cây đây móc lên nè. Ừ. Đấy. Có chứ. Để xuống đây để đi. Để cái này cho nó bắt lửa đi chị ơi, cho nó không ăn đi. Có người giữ mới được. Biểu giữ nào sáng ha. Từ từ cháy đó. Này mình làm rộng ra chút, chụp hai bên cho nó cháy cho nhiều chút. Bên kia có một bên. Nè quý vị thấy á, là nó lên tim nè, nó sôi đó, nó sôi tim đấy nè, thấy không? Sôi nè đó. Mình bỏ thêm vô. Rồi kính thưa quý vị á, là thầy đã bắt nước lên cho cái nồi bánh của mình á, là khoảng chừng 5-6 tiếng. Là mình chụm lửa nó vừa vừa thôi, đừng chụm quá thét. Rồi chút xíu nó sôi cái mình đậy lại. Lấy lá chuối mình để lên trên, lá chuối để sẵn đây nè, như thấy không? Ừ. Lá chuối mình để sẵn đó, chút mình úp lên, rồi mình đậy này lên để cho nó đừng bay nhiệt á. Cái phần ở trên á, để thêm cho nó đầy. Vừa ngập vậy thôi. Rồi. Coi thử coi nồi nấu chịu giờ sắp được rồi đó, xíu mình vớt cũng tẹt nha. Rồi bánh này lớn dữ rồi nha. Rồi bánh tét lên đó ha. Nữa mình để dùng miếng nước đá cho nó sốc nhiệt. Sốc nhiệt thì cái bánh nó mới ngon.
Cái dây trắng là trước, dây xanh á sao, nhưng mà xanh là chân chuối nên á muốn cho chắc ăn mình cắt thử nha, cắt thử một đòn. Ngon quá. Sao mà không ngon? Quá ngon rồi chứ. Mình để lại. Không có bỏ vô mà. Có sợi dây nè là y dây là sau cùng á. Cái đó là nhân chuối á. Không, ăn thử đi, thầy ăn thử chút đi. Thử miếng đi. Cái miếng dưới sàn. Tôi không có bình uống. Để ta bóc. Không phải. Khoảng cả 2 cọng dây lại luôn hả? Thả gì vô? Còn Cái này con cái hay gì khó ai quá. Dèo nó vô đi. Cái là đồng bự này. Đồng bự không? Đồng bự màu xanh xanh. Được rồi. Nè quý vị á, là hiện tại vớt bánh tét lên á là ta để cho sốc nhiệt ở trong nước đá để khoảng 5-3 phút để nó sốc nhiệt. Khi nó sốc nhiệt nó làm mềm cái nếp của mình lại, ăn rất là dẻo, rất là ngon. Nên mình vớt lên, nên là mình vớt lên được cái mẻ đầu ha. Mình có 2 cọng dây, ví dụ như dây trắng với dây xanh. Đó, dây trắng thì là nhân đậu, mà dây xanh đó là nhân chuối. Đó, gì coi dây này nè. Đó. Rồi mình để nó cho ráo vậy là được rồi đó, rồi đem vô mình máng mình để ăn, hay để ăn qua Tết luôn cũng được nữa nha. Rồi mình đợi thêm cái mẻ thứ hai, đây là mẻ đầu tiên đạt được rồi.